Chào các bạn, chúc các bạn xem video vui vẻ. Video đề cập đến nội dung nhân cách con người được hình thành như thế nào. Có rất nhiều quan điểm khác nhau về sự hình thành nhân cách. Quan điểm 1. Nhân cách con người là có sẵn, cha mẹ sinh con, trời sinh tính. Quan điểm 2. Nhân cách con người là do di truyền. Quan điểm 3. Hoàn cảnh sống không tốt thì hình thành nhân cách xấu. Quan điểm 4. Nhân cách của con người hoàn toàn là do giáo dục của cha mẹ và nhà trường quyết định. Quan điểm 5. Sự hình thành nhân cách của con người là ảnh hưởng của nhiều yếu tố như sau: bẩm sinh, di truyền, hoàn cảnh sống, giáo dục, hoạt động và giao tiếp. Không biết bạn đồng ý với quan điểm nào trên đây? Mời các bạn cùng nghe cô giáo Minh Nhon phân tích sự hình thành nhân cách. Mỗi cá nhân đều có nét đặc trưng tiêu biểu riêng, đại diện cho giá trị con người trong xã hội, đó chính là nhân cách. Nhân cách thể hiện qua cách ứng xử của con người đối với người khác, cũng như đối với sự việc trong cuộc sống. Đồng thời, nhân cách thể hiện trình độ văn hóa, nhân tính và nguyên tắc sống của con người. 4 yếu tố ảnh hưởng đến sự hình thành và phát triển nhân cách. 1. Bẩm sinh và di truyền. 2. Hoàn cảnh sống. 3. Giáo dục. 4. Hoạt động và giao tiếp. Bẩm sinh nghĩa là sinh ra đã có. Một em bé sinh ra có một cơ thể hoàn chỉnh, gồm bộ não người và các bộ phận đặc điểm của cơ thể. Di truyền là những đặc điểm của con cái giống với thế hệ trước trong gia đình. Yếu tố bẩm sinh và di truyền là tiền đề của sự hình thành nhân cách. Nếu một đứa trẻ sinh ra khỏe mạnh, các bộ phận chức năng trong cơ thể phát triển bình thường, lại được thừa hưởng những gen di truyền tốt, thì đó là điều kiện tiền đề tốt cho sự hình thành và phát triển nhân cách. Vì thế, trong thời kỳ mang thai, người phụ nữ cần đặc biệt quan tâm chăm sóc sức khỏe, và khi trẻ được sinh ra thì người lớn cần quan tâm đến đặc điểm phát triển thể chất, phát hiện năng khiếu và bồi dưỡng năng khiếu cho trẻ. Vậy thì, yếu tố bẩm sinh và di truyền có quyết định đến sự hình thành và phát triển nhân cách hay không? Theo nhà phát minh vĩ đại Thomas Edison nói, thiên tài chỉ có 1% là bẩm sinh, 99% là mồ hôi nước mắt. Yếu tố bẩm sinh, di truyền chỉ là tiền đề, là cơ sở để hình thành nhân cách con người. Yếu tố thứ hai ảnh hưởng đến sự hình thành nhân cách là hoàn cảnh sống, hay nói cách khác là môi trường sống, gia đình, làng xã, các tập thể mà con người tham gia hoạt động. Môi trường đầu tiên phải nói đến đó là môi trường gia đình. Gia đình là môi trường đầu tiên ươm mầm nhân cách con trẻ. Mọi hành vi và lối sống của các thành viên trong gia đình đều tác động đến sự phát triển nhân cách. Ví dụ, trong gia đình, cha mẹ ứng xử với nhau tôn trọng, yêu thương, nói chuyện tình cảm nhẹ nhàng thì trẻ học được điều hay. Còn cha mẹ cộc cằn, đánh cãi chửi nhau thì trẻ cũng tiếp thu cách ứng xử cục cằn, thiếu tôn trọng người khác. Nếu người lớn hay nói dối để trẻ biết được thì trẻ cũng có thể trở thành người hay nói dối. Ngoài gia đình thì môi trường xã hội, trường học, làng xóm cũng có tác động đến nhân cách của con trẻ. Ông cha ta có câu gần mực thì đen, gần đèn thì rạng. Chúng ta cùng nghe câu chuyện mẹ Mạnh Tử 3 lần chuyển nhà vì con. Mạnh Tử mồ côi cha từ nhỏ và chịu sự giáo dục nghiêm khắc của mẹ, gọi là Mạnh Mẫu. Chuyện kể là mẹ con Mạnh Tử sống gần một bãi tha ma. Hàng ngày Mạnh Tử vẫn thường ra đây vui chơi, nô đùa. Ông thường diễn lại những cảnh nhìn thấy ở bãi tha ma. Chứng kiến con như vậy, Mạnh Mẫu nhận thấy đây không phải là chỗ ở tốt cho con. Bà liền chuyển nhà đến một khu phố mua bán sầm uất. Ở đây, ông học cách cân đo đong đếm của những người buôn bán và hay khoe khoang đồ của nhà mình. Bà nhận thấy tình hình không khả quan lắm, nên lần này Mạnh Mẫu chuyển nhà đến gần một ngôi trường. Mạnh Tử sống gần đây thì học được khuôn mẫu lễ giáo, học hành chăm chỉ. Lúc bấy giờ Mạnh Mẫu mới thở phào nhẹ nhõm, đây mới là chỗ ở của con ta. Qua đó chúng ta thấy môi trường sống giúp con người thỏa mãn nhu cầu hoạt động, giao tiếp, đồng thời là phương thức thể hiện và hình thành năng khiếu, năng lực và các phẩm chất của nhân cách. Nhưng để phân biệt được điều tốt, xấu, đúng sai trong môi trường sống thì lại cần phải có giáo dục. Sinh thời Chủ tịch Hồ Chí Minh từng nói, hiền dữ đâu phải là tính sẵn, phần nhiều do giáo dục mà nên. Yếu tố thứ ba ảnh hưởng đến sự hình thành và phát triển nhân cách là yếu tố giáo dục.
Giáo dục giữ vai trò chủ đạo trong sự hình thành phát triển nhân cách. Giáo dục giúp con người có hiểu biết, có kiến thức, hình thành thế giới quan khoa học, phân biệt được tốt, xấu, đúng, sai. Từ đó con người chọn lọc và phát huy được những điều mà mình cho là đúng, hình thành nhân cách của mình. Vì vậy, cần phải có phương pháp giáo dục phù hợp thì mới đem lại hiệu quả. Không nên áp đặt tùy tiện mà thành phản khoa học. Điều này người lớn phải học hỏi và trao đổi kinh nghiệm để có phương pháp giáo dục phù hợp nhất đối với con em mình. Việc giáo dục cũng như ảnh hưởng của môi trường đến hình thành nhân cách con người còn phụ thuộc vào lập trường, quan điểm, thái độ và tính tích cực hoạt động cá nhân của chính người đó. Vì vậy, yếu tố thứ tư ảnh hưởng đến sự hình thành phát triển nhân cách là hoạt động và giao tiếp. Mọi hoạt động của giáo dục đều là vô nghĩa nếu thiếu hoạt động của cá nhân. Ví dụ, cho trẻ đi học, yêu cầu ngồi học nghiêm túc, nhưng cũng có trẻ tích cực học và có trẻ thì lười biếng. Vì vậy hoạt động của cá nhân là nhân tố quyết định trực tiếp đến sự hình thành và phát triển nhân cách. Hoạt động là sự tác động qua lại giữa chủ thể và khách thể, tạo ra sản phẩm về hai phía. Việc tích cực hoạt động khám phá thế giới giúp con người tích lũy được nhiều kiến thức, kinh nghiệm cho bản thân hơn và từ đó phát triển nhân cách của mình. Ở mỗi giai đoạn nhất định, con người có một hoạt động chủ đạo. Hoạt động chủ đạo quyết định những biến đổi chủ yếu nhất của sự thành và phát triển nhân cách. Ví dụ, hoạt động chủ đạo của trẻ từ 0 đến 15 tháng là giao lưu xúc cảm trực tiếp với người lớn. Trẻ 15 đến 36 tháng là hoạt động với đồ vật. 36 đến 72 tháng là hoạt động vui chơi. 6 tuổi đến 18 tuổi là hoạt động học tập. Giao tiếp cũng là một dạng hoạt động và là dạng hoạt động đặc biệt. Qua giao tiếp con người hình thành năng lực tự ý thức, một phần quan trọng của nhân cách. Vì vậy mới có câu đi một ngày đàng, học một sàng khôn. Như vậy, sự hình thành phát triển nhân cách của con người chịu ảnh hưởng của 4 yếu tố cơ bản là bẩm sinh di truyền, hoàn cảnh sống, giáo dục, hoạt động và giao tiếp. Yếu tố nào cũng quan trọng và cần coi trọng cả 4 yếu tố trên. Quay trở lại với các quan điểm ban đầu. Quan điểm 1. Nhân cách con người là có sẵn. Cha mẹ sinh con trời sinh tính. Đây là quan điểm sai. Quan điểm 2. Nhân cách con người là do di truyền. Quan điểm này sai. Quan điểm 3. Hoàn cảnh sống không tốt thì hình thành nhân cách xấu. Quan điểm này sai. Quan điểm 4. Nhân cách của con người hoàn toàn là do giáo dục của cha mẹ và nhà trường quyết định. Quan điểm này cũng chưa đúng. Quan điểm 5. Sự hình thành nhân cách con người do ảnh hưởng từ nhiều yếu tố bẩm sinh di truyền, hoàn cảnh sống, gia đình, hoạt động và giao tiếp. Đây là một quan điểm đúng. Trên đây là những chia sẻ của cô giáo My Nhon về những yếu tố ảnh hưởng đến sự hình thành và phát triển nhân cách của con người. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn và gia đình sức khỏe và hạnh phúc. Nếu thấy video hữu ích, hãy nhấn đăng ký kênh để theo dõi những video sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.